Hello anh, chào anh. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu phân tích cái ảnh thu nhỏ này của em và tại sao nó không hiệu quả. Thì cái Dạ, video này của em nó gọi là cái video trước anh làm cho em là nó lên view mấy trăm rồi, hôm qua mới chắc cũng hình như gần 400 rồi, 300 mấy rồi. dạ, đúng rồi. Thì cái video này là video thứ hai thì em làm ảnh thum á, và nó không có được gọi là ăn theo cái đà của cái kia, tức là nó đã có một cái lên rồi mà bây giờ cái này nó lại không lên, thì hiểu ý không? Dạ, em hiểu. Thì bây giờ mình sẽ mổ xẻ cái thumb này nó có vấn đề gì mà nó không hiệu quả. Trong cái video mà chia sẻ về cách làm ảnh thu nhỏ của anh á, Dạ, nó có hai cái yếu tố chính. Đầu tiên á, là rõ ràng về thông tin, thì cái này tạm ổn về mặt chữ nè. Cái thứ hai á, là có một cái cảm xúc gây chú ý. Đó thì cảm xúc ở trên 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 mặt của em thì chưa thật sự là gây chú ý, nhưng mà cái yếu tố quan trọng hơn á, là cái sự rõ ràng về thông tin á. Ở đây nè, dạ, không nói chữ mà là cái cây này nè. Thì cái cây này á, nó bị nhỏ so với cả một cái tấm hình. dạ, Thì để mà em muốn làm cho cái cây rau dại này 5.000 năm á, mà nó gọi là nó chụp trong kỹ thuật chụp ảnh, nó muốn làm cho nó thành chủ thể á, là nó phải to nhất trên cái hình dạ. và nó phải dễ thấy nhất trên cái hình. Ừm, Ừ. Thì cái dễ thấy ở đây nó có một cái yếu tố đầu tiên á, là đừng có để nó tiệp màu với những cái xung quanh nè. Thì em phải đưa nó lên cao hơn tí em, xíu để chụp. dạ, Ừ. Để mà cái phần màu xanh này á, nó sẽ nằm đâu đó ở trên cái phần màu trắng hoặc là cái phần màu cây ở trên đây. dạ. Đó. Cái nữa là cái tay em chỉ cần đưa thẳng ra Tay nhiều nắm. á, thì em sẽ có thể chụp cái cây này nó to hơn. Và thêm một cái nữa là trong trường hợp mà muốn nó to nữa thì cầm một bó chứ đừng cầm một cây. Như cái tấm hình này là nếu mà để chụp đẹp nhất á, là cầm thêm 2-3 cây nữa, sau đó đưa thẳng ở phía trước người, tại vì em đang mặc áo màu đen là nó đã tách cái vùng màu ra rồi. Thì em đưa thẳng cái cây rau lên trên màn hình và ở phía sau em làm một cái biểu cảm gì đó thú vị á, thì khi em chèn tắt lên người ta sẽ để ý cái cây rau này. Em hiểu. Ừ, ừ. Hình dung Dạ, rồi đúng không? dạ, Thấp xuống tí, ví dụ là lại đi, thấp xuống tí để nó ngay ngay chỗ cái ngực á, là sẽ thấy đủ gọi là cái bó rau nó to với biểu cảm của mình ở xa xa. dạ, À, thì một trong những cái lý do mà tại sao anh nói cái ảnh thumb này nên ưu tiên chụp riêng là dạ. tại vì thông thường á, là không bao giờ em quay video mà nó có một cái tấm đẹp cho cái ảnh thumb á, nên đa số là sẽ ưu tiên chụp riêng. Và trong một cái tấm hình á, nó có một cái thuật ngữ chia sẻ thêm, nó gọi là không gian âm. Không gian âm nó là như thế này nè. Đầu tiên á, là anh sẽ lấy một vài cái tấm hình mà nó cũng chụp sản phẩm tương tự cái dạng của em mà nó không cần gắn chữ luôn mà nó vẫn tạo được cái gọi là sự chú ý. Thì mình Dạ. sẽ lấy ảnh từ một cái kênh và cái kiểu chụp hình của nó là nó hay chụp gì nè, tức là nó tôn sản phẩm rất là cao. Đó, thấy không? Đưa Đầu tiên nó. á, là xét về vùng màu. Vùng màu là ở đây á, là cái studio của người ta nó màu trắng. Là Dạ, thường á, các studio nó hay là màu trắng nằm ở chỗ là màu trắng là nó là cái màu cơ bản rồi, cho nên tất cả các cái màu khác lên trên màu trắng nó đều nổi. dạ, Ừ. Thêm một cái đặc điểm hay của màu trắng nữa là em đánh đèn màu gì vô là nó ra cái màu đó, cho nên rất là dạ. dễ kiểm soát về đèn. Đấy. Thì bỏ qua vấn đề studio hay là màu trắng này, là quay lại tấm hình này. Giả sử cái cọng rau của Là cái em điện tìm thoại. một cái góc chùm mà nó na ná cái góc này. Dạ. Đó. Rồi cái thứ hai á, là vấn đề về không gian âm á, để anh kiếm một cái tấm hình minh họa về không gian âm trong chụp ảnh cho. Không gian âm chỉ hiểu đơn giản là một cái vùng trống ở trong một cái tấm hình. À, Ừ. anh Mà em cái vùng trống đó em biết mục đích để làm gì không? để mình muốn đưa nội dung gì vào nó cũng sẽ dễ, nó không Đúng bị ảnh rồi. hưởng. Dạ, Ừ. Nó không bị ảnh hưởng bởi cái phần chính. dạ, Thì để anh kiếm một cái tấm hình nó có không gian âm. Cái dạ, này nó gọi là không gian âm nè. Nếu mà em nhét chữ vô cái vùng này
dạ, thì có phải là nó không có che cái gì hết không? Đó, đồng cái thứ ý. nhất. Cái thứ hai á, là khi các cái chi tiết ở phía sau của cái chữ á, mà nó nhiều quá thì mình Dạ, sẽ rất khó xử lý làm sao cho cái chữ đó nổi bật. Trong dạ, khi chỉ cần nó có cái không gian âm này á, thì em để chữ vô kiểu gì nó cũng nổi hết. ừ, Hình dung không? dạ, em hình dung rồi. Có những cái này mình cần phải lưu ý. Ừ, Thật ra nó chỉ xuất phát từ nền tảng của thiết kế thôi, dạ, để tạo ra một cái tấm hình mà nó ổn á. dạ, Còn ví dụ như từ thiết kế là tạo ra một cái tấm hình ổn, đúng không, là nó có không gian để chèn ảnh nè, rồi qua một cái ảnh thum á thì nó dạ, nó tăng cái yếu tố gọi là cảm xúc và gây chú ý hơn, tức là nó thêm cái yếu tố cảm xúc và gây chú ý nữa. Nhưng mà hồi đó mình lấy mấy cái lý thuyết đó, sau đó anh đọc xong rồi một số cái mà anh coi anh thấy nè, cái vấn đề nó không phải là phải gây chú ý, mà là cái gu của mỗi người á, nó thích xem cái dạng gì. Ví dụ có những người thích xem cái dạng mà nó ạt ạt, nó nghệ thuật đó, nó đâu có gây chú ý bằng cảm xúc của cái gương mặt đâu, mà nó có một cái tấm hình rất là đẹp ở thum. Đặc biệt là mấy cái video mà chiêu chiêu em thấy không, những cái từ ngữ như kiểu là những thứ cần phải có, bắt buộc phải có trong cái ảnh thum á, thì nghe để tham khảo thôi. Quan trọng mình làm cái video cho ai. Nhớ hôm bữa cái gì ta, cái ảnh thum đầu tiên em chia sẻ là cái vụ mà ảnh thum của em bữa em ngồi hoài em làm không được đi, cái vụ mà em kêu ráng làm cho đẹp đó. cái ảnh thơm mà hồi đợt em định làm về cái video rap đó là đầu tiên lúc đó là em không hiểu được là nó basic như vậy luôn á. Khi mà anh làm xong á, em cứ nghĩ là nó phải là một cái gì đó thiết kế nó chuyên nghiệp á, tạm gọi vậy á, tạm gọi là em có cái suy nghĩ trong đầu là thiết kế một cái ảnh thơm nó phải là cực kỳ chuyên nghiệp, chứ nó không phải chỉ là những cái cảm xúc đưa vô xong rồi vài cái chữ bỏ vô. Em không hình dung ra được Ờ, như thế. Dạ, tạm thời á anh sẽ lấy cái ảnh thum mà anh làm cho em, anh mổ dạ, xẻ cái cái cách suy nghĩ của anh thôi. Tại vì cái hình mà em chụp em gửi anh á, anh không có xài em thấy không, và anh lại đi tìm một cái hình khác ở trong cái clip, sau đó anh dạ, cắt ra anh làm. Tại vì á, mấy cái hình em gửi anh á, nó không có thỏa mãn một vài cái tiêu chí của anh, mà anh sẽ bắt đầu mổ xẻ những cái tiêu chí đó trong cái này luôn. anh gửi cho em cái ảnh thơm anh thiết kế dùng em thấy ủa, thực ra nó không phải như mình nghĩ. Mà đúng thì thấm cái câu là video làm cho ai ấy. Trong cái hình này á, Dạ, nó có những cái tiêu chí. Đầu tiên nè là cái bố cục hình, cái cảm xúc của em cũng ổn. Cái thứ dạ, hai á là cái cảnh này là một cái cảnh nó đáp ứng được cái tiêu chí là nó cũng lạ so với đa số người Việt Nam. Đâu ai thấy rác mà đi bỏ mấy cái này, em mình ừ, dung không? Tại sao dạ, anh không chọn cái xe đạp, cũng không chọn mấy cái tượng, mấy cái sách với lại kia? ừ, Và tại sao anh không chọn cái tủ lạnh luôn? Cái tủ lạnh to to em đứng á, ừ, thì cái lúc em đứng ở cái tủ lạnh to á, mặc dù là cái tủ lạnh đó nó to, nhưng mà nó chỉ có một cái thôi. dạ, Nó không có cái độ chiều sâu hơn. bề thế về số lượng. Dạ, Bề thế giống như là em đứng trước một cái nhà nhỏ với em đứng trước một cái lâu đài á. ừ, Thì em đi lụm rác, cái này là đi ra cái bãi rác để lụm về xài á. dạ, Thì khi em đứng trước, em gọi là bãi rác, thì nó phải là một cái bãi. Thậm chí cái góc chụp này á, nó còn chưa thể hiện đây là một cái bãi, nhưng mà nó là cái tấm hình mà nó nhiều đồ nhất, nhiều đồ mà nghe nó giống giống cái bãi rác nhất ở trong cái video của em, cho nên anh mới lấy khúc này. Đầu tiên là cái ý mà lụm rác ở Đan Mạch đó, thì cái tiêu đề nó đựng cái này nè: lụm rác thì thường là không có ai đi lụm là một. Cái thứ hai là ở bên nước ngoài, nhưng mà tại sao anh không có chèn ấy mà anh chèn giá tiền? Mặc dù anh không biết cái giá tiền này thiệt sự nó nhiêu, nhưng mà có phải chèn đại vô, biết sao không? Một trong những cái tiêu chí mà gây cho người ta chú ý á, là con số. dạ, Khi họ dòm vô cái là tự nhiên cái họ sẽ phải cộng. Ê, cái nhiêu đây là cũng được bảy mấy triệu. dạ, Coi coi nó ra tống rác nó lụm gì mà được bảy bảy mấy triệu. ừ, Nhưng mà hòm hòm vậy thôi, chứ cái đống này mà bán ra chắc cũng mấy chục triệu, cả trăm triệu có. Tại vì có một đúng cái rồi, vài triệu, cái đúng, vài triệu. Rồi nội dạ, cái tủ lạnh kia nó cũng hết mười mấy hai chục triệu, dạ, đúng không? Về mặt cái tít á, thì mình vẫn đang giật tiếp đúng, chứ đừng giật tiếp tầm bậy nha. dạ, Đó là hai cái tiêu chí đó. Là đầu tiên á là cái cảm xúc nó cũng được. Cái hai á là
cái phần này á, nó thể hiện được cái sự khác lạ và thú vị, Dạ. và chèn thêm mấy con số vô để cho người ta tự nhiên lướt thấy cái đầu sẽ cộng cộng thử. Dạ. Phải cụ thể con số chứ đừng có ghi là quá trời tiền hay là quá trời ấy gì thì vô á, tại vì á khi mà nó càng rõ ràng á, người ta tiếp nhận thông tin nó sẽ càng nhanh. Còn những cái cụm từ mà nó trừu tượng á, là người ta Dạ. sẽ xử lý cái thông tin đó rất là lâu, ví dụ rất nhiều tiền là nhiêu. Ta không có câu trả lời chính xác trong đầu người ta không Ừ. có ra quyết định ngay lúc đó được. Ví Dạ. dụ như làm review á, anh hay loại bỏ những cái từ này trong một cái kịch bản review á, là những cái từ như là ngon với tốt, tại vì cái đó là nó mang tính chất không có truyền tải cái thông tin nó chính xác. Ví dụ như nói về một cái sản phẩm tốt thì thường sẽ đem ra thí nghiệm, ví dụ như là chống nước, đổ nước vô luôn, còn người ta sẽ thấy nó chống nước thì tự người ta sẽ hiểu nó tốt, và tự người ta sẽ hiểu nó chống nước. Chứ mà cứ ngồi đây là một cái sản phẩm chống nước rất là tốt mà cứ cầm lên nói là chống nước rất là tốt thì sẽ không biểu thị Ừ. được cái tính hình ảnh Ừ. đó. Ừ. Mà mình sẽ không nói nó chống nước tốt, mà mình lấy nước mình đổ vô và nó vẫn hoạt động, hoặc là bỏ Dạ. vô trong cái lu, bỏ vô trong cái bồn mà nó vẫn hoạt động, thì tự người ta sẽ hiểu đó là chống nước tốt. Cái thứ hai là cái vấn đề về phối màu á, thì thật ra cái này anh cũng phối nó không phải là quá kỹ đâu, tại vì làm cũng nhanh đó. Bữa đó làm cái này gì anh nhớ đâu đó 5-10 phút gì đó, Ủa. chứ bình thường là phải ngồi ngồi chích màu rồi coi nó ấy làm sao là làm cho đẹp. Nói chung làm YouTube á, cứ cơ bản mà làm. Nhưng mà cái hôm bữa mà cái suy nghĩ ban đầu của em mà anh điều chỉnh lại á, là phần đối tượng khán giả của kênh á, họ có cái thị hiếu như thế nào. Ví dụ những kênh mà người ta có cái gu xem nó cao cấp á, thì cái hình nhìn nó phải cao cấp. Như đây là cái gu xem cao cấp nè, những cái tấm hình không. Nhưng mà khán giả phổ thông á, khán giả mua các cái sản phẩm mà bình thường, ví dụ như điện thoại cao cấp thì mấy chục triệu đi, còn cái điện thoại mà 1-2 triệu á thì phải làm cái tấm hình mà cứ gắn chữ nhìn nó lè lè vô, tại vì đó là cái thị hiếu xem hàng ngày của họ. Họ đi ra Đồng đường ý. họ thấy biển hiệu, biển quảng cáo, những cái mà nó gần gũi với đời sống của họ, nó cũng lè lè vậy đó, thì mình cứ làm nó gần gần vậy đi. Chứ Tại, làm mà tại đẹp quá là nó thành ra kiểu ủa này nó đâu có giống không, bình thường của mình, nó kỳ kỳ sao á. không phù Họ hợp với kiểu người kiểu kiểu xem của người ta. và người ta sẽ không cảm thấy thân thuộc. Xác định là video người xem là ai, cái em đó em nghĩ nó cũng quan trọng để mình thiết kế cái ảnh làm sao đó để cho người ta có cảm giác là cái ảnh này nó giống với cái người ta muốn coi chứ. Giống cái người ta hay coi á, chứ không phải người Dạ, ta muốn giống coi. cái người ta hay coi. Dạ, đúng rồi. Ừ. Chủ Ừ. yếu là cái tấm này thì hiện tại là Cái chủ thể nó đang còn bị lép vế quá, kiểu như nó bị như như bây lùi. giờ em nhìn á là em sẽ thấy nè, em có thấy cái cọng rau đó nó được tôn lên không? Thứ nhất á, là chữ Không. nó vẫn to hơn nó, em thì cũng to hơn nó. Màu Dạ. á thì nó không phải nổi Bị bật trong cái trùng, nền xanh. bị trùng trùng với Ờ, cái màu phía sau. đó. Thì dẫn đến cái hiện tượng hiện tại luôn á là nó có không ai coi cái Đúng video rồi. này. Đâu theo chắc thử tỷ lệ click chuột của nó khoảng bao nhiêu phần trăm. Dạ, cái chuột sẽ thấp lắm, để em bấm vô em coi luôn. Cái hôm bữa anh làm cho em hình như được trên 5% á, còn cái này anh nghĩ chắc chừng 2. Tỷ lệ nhất của số lượt hiển thị hiện tại bây giờ thì nó lại báo là 6,9 này. 6,9. Dạ, 6,9%. 6,9 là check lại coi cái lúc em đổi qua chưa hay là hai trước đó. ngày hai ngày trước, nó cập nhật 2 ngày trước. Còn cái mà của anh á là tỷ lệ cao lắm, 10,2%, cái ảnh mà lụm rác á. Anh làm rác này. Dạ, 10,2. Còn cái kia có 6,9 à. Mà của mấy ngày trước, còn đây em thấy đang biểu đồ nó đang đi xuống. Cái của cái video mà 5.000 năm, cái đó đúng rồi. Là Cái cái ảnh làm năm rau nghìn năm này, Dạ, nó đang đi xuống. Cái đó là của 2 ngày trước thì là khi mà số view nó thấp á thường cái này nó sẽ cao, tại vì nó chia trên cái trung hợp bình lý, á. hợp lý, hợp Ừ. lý, đúng rồi, em cũng đang muốn tính nói vậy đó. Là tại vì cái số view của cái video này cũng thấp quá. Rồi ok, thì đó là feedback về cái này thôi, tức là bây giờ em chụp với em để ý một cái, em thấy cái bố cục không giữa tấm hình này
với lại tấm hình này nó na ná nhau nè, là người Dạ. dồn bên tay phải và các cái vật chủ nằm bên tay trái. Dạ. Thì thông thường á, em thấy cái tấm này nó cũng là người bên tay phải không, mà em biết tại sao người nó hay nằm bên tay phải không? Tại vì nó thuận cái tay của nó chụp. Không phải. Khi Dạ. mà làm cái ảnh thâm á, tất cả các ảnh của anh cũng chụp người bên tay phải, là ở chỗ á, con mắt của con người nó quét từ bên trái qua bên phải theo cái chiều đọc chữ của mình. Tức là cái văn hóa của người Việt À. Nam á, là mình đọc chữ từ trái qua phải, cho nên mình làm cái gì mình Dạ. cũng có cái xu hướng là quét con mắt như nè, từ đây qua đây nè, rồi xuống đây nè, xuống đây nè, chứ không phải Hợp lý. nước khác, quốc gia khác, kiểu như như Nhật Bản á, thì nó lại Dạ. quét ngược lại nha. Đọc truyện của Nhật Bản thì lại đọc theo như vậy nè, manga Nhật Bản á, là Đô- phải đọc theo cái chiều Đô- này. Doraemon cũng vậy à? Ờ, đó là cái xu hướng của họ, cho nên ở bên đó họ sẽ làm cái ảnh thâm người bên đây, anh thấy vậy. Tại Ừ. vì cái chủ thể muốn thấy nằm đây, Dạ. còn bên mình thì sẽ hay làm vậy, và đa số sẽ làm vậy. Dạ. À. Mà tay nó cũng giống giống mình, chỗ là đọc chữ quét từ trái qua phải. Rồi ấy. Dạ. Rồi cái thứ hai á, em thấy cái vấn đề của cái chữ số này nè, thì đây là một cái tích nhỏ, là anh thiết kế ít khi nào anh nhét thông tin xuống tới đây lắm. Ừ, Tại che vì mất nó sẽ hả? bị nó bị cái số thời gian này che mất, Dạ. nên là đa số là ưu tiên nằm trong cái bố cục 1/3 phía trên bên tay trái, là nằm đâu đây nè. Dạ. Thì để lỡ đưa cái bố cục 1/3 vô cho thấy luôn. Thì bố cục 1/3 là cái kiểu này nè, Dạ. À. nó có mấy cái đường kẻ. Và cái Dạ. này á, trong nghiên cứu hiệu ứng thị giác á, là mắt người có khuynh hướng tập trung vào 4 cái chấm. Dạ. Cho nên khi mà làm một cái tấm hình á, là mình sẽ canh sao cho này, thấy không, con mắt của mình nằm ngay một cái chấm, Dạ. chữ chữ nằm ngay một cái chấm, một cái chấm, và mấy cái chủ thể mình nằm ngay cái chấm. Dạ. Ừ. Thì cái này là cái gọi là sơ khai đi, nói chung là mới học thì cứ rập khuôn vô cái đó. Thì những người làm thiết kế lâu năm nó tìm cách nó điều chỉnh hướng nhìn được, tức là nó sẽ dùng cái gì đó chéo, nó làm cho em phải nhìn vô cái chỗ đó, thì cái đó là cao thủ rồi. Còn mới biết á, thì cứ đúng ngay cái chấp này để cho anh là được. Dạ. Ừ. Ba. Rồi vậy thì cái chữ này nó bị gì? Nó bị này Không, cao, hơi cao. Thằng này thì nó bị lật khỏi mấy cái chấm à? à, con Dạ. mắt thì cũng đi cao, và cái chủ thể của này thì nó hay không nằm trong cái ấy. Dạ. Còn cái này là nó ngay này nha. Cái Nghe. này thì nó ngay của cái này thôi, còn cái mặt thì hình như nằm trong cái chấm dưới nè, Dạ. để vô cái thấy nè. Dạ. Hợp lý. Nhiều khi cái điện thoại nó ngay chấm luôn rồi đó. Nè, đè chồng lên thử cái là biết liền, thấy không? Dạ. Đúng rồi. Ừ. Đúng rồi. Đúng rồi. Mấy cái team này là nó có team design thiết kế rất là chuyên nghiệp rồi. Cái tấm Dạ. hình này của nó cũng chỉnh màu chỉnh đồ, chứ Nó mắc chết. gì mà ai mà chụp được cái tấm hình mà màn hình khúc dày như đây. Đúng Không rồi. biết là nó chụp ấy hay là nó kéo sáng cái chỗ này ấy, chứ sao mà cái góc chụp đây tay trắng mà mày bị đen. Dạ. Khó. Cái đó chắc nó chỉnh rồi. Khó hiểu á, nó chỉnh cho nó gây chú ý. Nè nó ghi là secret scene, thấy không? Tức là À, màn hình cái màn hình mới của Samsung á, là nó có khả năng giống chống như là nhìn cái trộm. chống Chống nhìn nhìn trộm. trộm. Dạ. Nó cố tình đó, thấy chưa? Dạ. Đúng rồi, nó cố tình nó chụp để cho mình nhìn cái Không, góc này nó qua cái cố là tình biết nó không hiểu. nó chỉnh phần Photoshop lại á. Dạ. Đúng rồi, Photoshop lại tại vì cái tay bên này là nó bị màu đen, màu trắng. Ừ, Cái ngón tay nhưng cái mà của nó màu trắng. cái màn hình á, về bản chất là em set chế độ là nó sẽ đảo luôn, chứ nó đâu có được hơn nữa. Vậy là nó đã Photoshop lại cái khúc này để nó tạo điểm nhấn rồi. Dạ. Ừ. Thôi mình đi so với mấy mấy bên đó là nó cũng thư dữ không á. Dạ. Ừ. Ok, hình dung rồi đúng không? Dạ em hiểu rồi đó. Em Ừ. hiểu. Ráng học Photoshop tiếp đi, rồi từ từ mới chỉnh được mấy cái kiểu mà nó dày. Cái này nó cũng không Đó. khó chỉnh, nên nó chia đơn giản là nó tạo một cái vùng lên, nó kéo đen xuống, cái nó cho mờ mờ ở đây thôi à. Ừ. Rồi chủ yếu một cái nữa là cố gắng tiết kiệm chữ ở trên hình, tại vì á cái ảnh thum á là khán giả chỉ có chưa tới 1 giây để lướt qua,
dạ, và chưa tới 1 giây đó nó phải đọc thông tin một cái dù và nó quyết định là coi hay không coi. dạ, Cho nên cái tấm đầu tiên hồi bữa em gửi anh á, em viết tới khoảng 9 chữ. Này là chừng nào mà miễn cưỡng lắm mà cứ là thông tin không có tinh giảm xuống được á, thì lâu lâu anh vẫn viết nhiều chữ nha. Nhưng mà dạ, luôn luôn anh đặt một cái suy nghĩ là làm sao trong vòng 3 chữ, 2 chữ, ừ, và đôi khi tới 1 chữ thôi, hoặc là ừ, không chữ luôn, không cần chữ luôn. Đó, là nó sẽ tạo dấu ấn nhanh nhất. dạ. Nhìn vô cái là hiểu liền cái nội video này nó làm gì, nó nói gì, hoặc là muốn thể hiện gì, cái là người ta ra quyết định người ta có xem hay không. Ừ, ừ. Thì cái đó Dạ, tùy trường hợp thôi, tùy tình huống thôi, chứ mà bây giờ rập khuôn quá thì đôi khi đấy cũng có những video nó nhiều chữ mà vẫn nhiều view mà. dạ. Đúng là kỹ thuật là như vậy, nhưng mà mình làm mà mình sẽ có kiểu dạng như là cảm cảm giác, kiểu Ừ, phản xạ. làm nhiều sẽ hiểu cái cảm giác đó. Dạ, dạ, tuyệt Kết vời thúc ha. cái buổi feedback về ảnh thu nhỏ, Dạ, thì mấy cái sau á cố gắng chụp hình á, quay cái nào thì chụp nó ít nhất là nó có bố cục, và để ý cái phần không gian âm. dạ, Và em đã lên cái tiêu đề trước để em đi quay ấy, thì em chụp sao nó thể hiện rõ cái tiêu đề của em. dạ. Ừ. Ok. Dạ, em hiểu. Rồi, ok, bye bye, kết thúc Dạ, thank video you này ở anh. đây. Bye anh. Dạ, cảm ơn anh rất nhiều.